Khi nhắc đến những nhà máy thủy điện lớn nhất của Việt Nam, nhiều người sẽ nghĩ ngay tới thủy điện Sơn La, Hòa Bình hay là Lai Châu, những công trình khổng lồ chặn sông Đà để phát điện cho cả nước. Thế nhưng trong vài năm tới, Việt Nam sẽ có thêm một công trình năng lượng đặc biệt hơn rất nhiều. Vâng, trong vài năm tới, Việt Nam sẽ sở hữu nhà máy thủy điện tích năng có tên là Bắc Ái, công trình thủy điện tích năng đầu tiên của cả nước và cũng là lớn nhất tại Đông Nam Á. Dự án này được xây dựng tại Bắc Ái thuộc Khánh Hòa, khu vực có địa hình núi cao rất phù hợp để xây dựng các hồ chứa nước ở độ cao khác nhau. Tổng công suất thiết kế của nhà máy đạt 1.200 MW gồm 4 tổ máy, mỗi tổ có công suất là 300 MW. Tổng vốn đầu tư vào khoảng 21.100 tỷ đồng. Theo kế hoạch hiện nay, tổ máy đầu tiên sẽ phát điện vào cuối năm 2029 và toàn bộ dự án sẽ hoàn thành vào năm 2030. Bắc Ái chỉ bằng khoảng 50% công suất của Sơn La, bằng khoảng hơn 60% công suất của Hòa Bình, nhưng vẫn thuộc nhóm các nhà máy điện công suất lớn nhất tại Việt Nam. Và cùng loại với Bắc Ái thì ở khu vực Đông Nam Á không có nhà máy thủy điện nào có công suất lớn như vậy. Để dễ hình dung, công suất này tương đương một nhà máy nhiệt điện cỡ lớn hoặc gần bằng công suất của nhiều dự án điện hạt nhân trên thế giới. Lượng điện mà nhà máy này cung cấp trong các giai đoạn cao điểm đủ phục vụ cho hàng triệu hộ dân cùng một lúc. Quan trọng hơn, đây không phải nhà máy sản xuất điện thông thường mà là cơ sở lưu trữ năng lượng quy mô lớn. Trong ngành điện thì khả năng lưu trữ năng lượng có giá trị không kém việc sản xuất năng lượng. Đây được xem là một trong những công trình quan trọng nhất trong quá trình chuyển đổi năng lượng của Việt Nam trong nhiều thập kỷ tới. Nhưng thủy điện tích năng là gì và tại sao đây lại là thủy điện tích năng lớn nhất tại Đông Nam Á? Thủy điện tích năng có phải là một khái niệm xa lạ hay không? Để hiểu thủy điện tích năng là gì thì chúng ta thử làm một vài phép so sánh như thế này. Hãy nhìn vào chiếc điện thoại của chính mình, chiếc điện thoại đang dùng để xem video này, hoặc là lát nữa bạn sẽ cầm đến. Khi mà pin điện thoại xuống thấp thì bạn sẽ cắm sạc vào pin và đến lúc cần dùng, chiếc điện thoại lấy điện từ pin ra để mà hoạt động. Thủy điện tích năng cũng làm điều tương tự, chỉ khác là thay vì dùng pin thì nó dùng nước. Hãy tưởng tượng có hai cái hồ, một cái hồ nằm trên đỉnh núi, còn một cái hồ nằm dưới chân núi, cũng giống như thủy điện bình thường. Nhưng bây giờ câu chuyện mới bắt đầu khác đi. Khi cả nước đang dư điện, chẳng hạn như là giữa trưa nắng gắt, khi các trang trại điện mặt trời ở Ninh Thuận và Bình Thuận sản xuất rất nhiều điện nhưng mà người dân dùng không hết, thì nhà máy sẽ dùng lượng điện dư này để mà chạy máy và máy sẽ bơm nước từ hồ dưới lên hồ trên. Vì lúc này đang dư điện nên cứ dùng thoải mái mà bơm nước, không sợ ảnh hưởng đến những người dùng khác. Đến buổi tối, khi hàng chục triệu gia đình bật điều hòa, tivi, đèn điện, nhu cầu điện tăng vọt, nhà máy sẽ mở cửa cho nước từ hồ trên chảy xuống hồ dưới. Nước ở hồ trên lúc này đã đầy rồi vì nó đã được bơm từ buổi trưa. Dòng nước này làm quay tua bin để phát điện. Thủy điện tích năng giống như việc bạn dùng điện dư để mà bơm nước lên. Khi cần điện thì chỉ việc xả nước xuống để lấy điện ra dùng. Điểm đặc biệt là nước không mất đi đâu cả, chỉ ở trong hai cái hồ đó thôi. Sau khi chảy xuống hồ dưới, nó lại được chờ bơm lần tiếp theo lên hồ trên. Và từ hồ trên lại xả xuống hồ dưới để tạo ra điện. Quá trình này cứ lặp đi lặp lại hàng chục năm. Nếu thủy điện Sơn La hay thủy điện Hòa Bình giống như một nhà máy sản xuất điện liên tục từ dòng sông tự nhiên, mà sông thì phải chảy về xuôi, thì thủy điện tích năng lại giống như một nhà kho chứa điện khổng lồ, bởi vì hai cái hồ này nước không mất đi đâu cả. Nó không tạo ra điện mới mà làm nhiệm vụ cất điện từ lúc thừa và lấy điện từ lúc thiếu. Đó là lý do nhiều chuyên gia gọi thủy điện tích năng là cục pin nước khổng lồ. Với công suất 1.200 MW của Bắc Ái, đây sẽ là một trong những cục pin lớn nhất Đông Nam Á, mà chính xác là lớn nhất Đông Nam Á với cái loại thủy điện tương tự như thế này, giúp Việt Nam lưu trữ điện cho những thời điểm mà cả nước cần dùng. Giờ hãy đến với quy mô của thủy điện Bắc Ái. Điểm đặc biệt nhất của dự án này nằm ở chỗ phần lớn công trình được xây dựng sâu bên trong núi đá. Nhà máy chính nằm ở một khoang ngầm khổng lồ dài 208 m, rộng 29 m và cao 52 m, tương đương một tòa nhà khoảng 15-17 tầng được đặt hoàn toàn dưới lòng đất. Và để tạo ra không gian này, các kỹ sư Việt Nam phải đào khoảng 3 km đường hầm ngang cùng 300 m hầm đứng xuyên lòng núi. Hàng triệu mét khối đất đá được bóc tách và vận chuyển ra ngoài. Công trường hiện nay đang hoạt động liên tục 3K 4 kíp với hàng trăm kỹ sư, hàng nghìn công nhân và hàng chục tấn thiết bị chuyên dụng. Có thể nói, đây là một trong những công trình ngầm phức tạp nhất từng được xây dựng trong ngành điện của Việt Nam. Nhưng tại sao Việt Nam phải xây loại thủy điện đặc biệt này? Thì cái câu trả lời nằm ở sự bùng nổ của năng lượng tái tạo. Trong những năm gần đây, Việt Nam đã đầu tư rất mạnh vào điện mặt trời và điện gió. Đây là những nguồn điện sạch nhưng có một điểm yếu lớn, đó là sản lượng không ổn định. Điện mặt trời chỉ hoạt động tốt khi có nắng, đến tối sản lượng gần như bằng không. Điện gió thì phụ thuộc hoàn toàn vào thời tiết,
có ngày gió rất to nhưng cũng có ngày gần như không có gió. Điều này mới xuất hiện một nghịch lý, có những thời điểm giữa trưa, điện mặt trời sản xuất nhiều quá nhưng mà nhu cầu sử dụng điện lại không cao. Ngược lại vào buổi tối khi hàng chục triệu hộ gia đình bật điều hòa, tivi, máy giặt thì điện mặt trời lại biến mất. Thì cái thủy điện tích năng được xây dựng để giải quyết chính bài toán này. Khi điện dư thừa, nhà máy sẽ dùng cái điện đó để bơm nước lên hồ trên. Khi điện thiếu thì nhà máy lại xả nước từ hồ trên xuống hồ dưới để phát điện. Nhờ đó, hệ thống điện quốc gia ổn định hơn, giảm nguy cơ quá tải hoặc thiếu điện vào giờ cao điểm. Nhiều người thì nghĩ rằng thủy điện tích năng là một công nghệ mới, nhưng mà thực tế nó chỉ mới với Việt Nam mà thôi. Còn đây là một trong những phương pháp lưu trữ điện lâu đời và đáng tin cậy nhất trên thế giới. Các nước khác họ cũng dùng rồi. Từ nhiều thập kỷ trước, các nước phát triển đã nhận ra rằng sản xuất điện thôi là chưa đủ. Điều quan trọng hơn là phải có cách cất giữ điện để sử dụng vào những thời điểm cần thiết. Và thủy điện tích năng chính là lời giải mà họ lựa chọn. Tại Mỹ, quốc gia có hệ thống điện lớn bậc nhất trên thế giới, các nhà máy thủy điện tích năng đã xuất hiện từ giữa thế kỷ 20, tức là rất lâu trước chúng ta. Hiện nay Mỹ sở hữu hàng chục công trình loại này với tổng công suất lên đến hàng chục nghìn megawatt. Trong nhiều năm, đây được xem là những cục pin của nước Mỹ giúp cân bằng hệ thống điện khổng lồ trải dài từ bờ đông sang bờ tây của nước này. Khi cái nhu cầu điện tăng đột biến, các nhà máy có thể nhanh chóng phát điện chỉ trong vài phút, cứ thế mà xả từ hồ trên xuống hồ dưới. Ở châu Á thì có Nhật Bản cũng là một quốc gia đi đầu về thủy điện tích năng. Do địa hình nhiều núi cao và dân số đông, người Nhật đã xây dựng hàng loạt công trình nằm sâu trong lòng núi để tận dụng địa hình tự nhiên. Một số nhà máy của Nhật còn có công suất lên đến vài nghìn megawatt, lớn hơn cả nhiều nhà máy nhiệt điện thông thường. Chúng đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong việc đảm bảo nguồn điện ổn định cho các siêu đô thị như là Tokyo hay là Osaka. Trong khi đó, Trung Quốc đang trở thành siêu cường thủy điện tích năng mới của thế giới, khi nước này phát triển hàng loạt trang trại điện mặt trời ở sa mạc và điện gió ở miền Bắc. Nhu cầu lưu trữ điện mới tăng mạnh. Vì vậy nên họ đã đầu tư xây dựng hàng chục dự án thủy điện tích năng khổng lồ. Nhiều công trình có công suất từ 1.200 MW, tức là như Bắc Ái của Việt Nam, đến hơn 3.000 MW, lớn hơn gấp đôi, tương đương hoặc thậm chí lớn hơn nhiều nhà máy điện truyền thống. Ở châu Âu, những nước như là Đức, Thụy Sĩ, Áo, Tây Ban Nha cũng sử dụng rộng rãi cái công nghệ này. Đặc biệt, ở Thụy Sĩ họ làm rất là tốt nhờ hệ thống hồ chứa và thủy điện tích năng nằm gần dãy Alper. Khi điện mặt trời và điện gió của các nước láng giềng dư thừa thì Thụy Sĩ sẽ mua về, có thể lưu trữ năng lượng rồi bán ngược lại khi mà thị trường cần điện. Điều đáng chú ý là dù cái pin lithium, pin để lưu trữ ngày càng phổ biến, thì khoảng 90% năng lượng lưu trữ điện quy mô lớn nhất trên thế giới vẫn đến từ thủy điện tích năng, cái mô hình mà Việt Nam đang làm. Lý do thì cũng đơn giản thôi, để lưu trữ điện cho cả một quốc gia trong nhiều giờ hoặc nhiều ngày liên tục, pin là vô cùng đắt đỏ. Trong khi đó, nước tự nhiên gần như là miễn phí, có thể sử dụng hàng chục năm. Đó cũng là lý do Việt Nam quyết định đầu tư thủy điện Bắc Ái tích năng. Không chỉ để phát điện, công trình này còn là bước chuẩn bị cho tương lai khi điện gió và điện mặt trời sẽ chiếm tỷ trọng ngày càng lớn trong hệ thống năng lượng của nước ta. Vì sao công trình này lại quan trọng với tương lai của Việt Nam? Thủy điện tích năng Bắc Ái là dự án thủy điện tích năng đầu tiên của Việt Nam được triển khai xây dựng. Đồng thời một lần nữa phải nhắc lại là dự án thủy điện như vậy lớn nhất Đông Nam Á khi mà hoàn thành. Đáng chú ý, ý tưởng về thủy điện tích năng ở Việt Nam đã được nghiên cứu từ hơn 20 năm trước. Chúng ta đã từng khảo sát nhiều địa điểm như Bắc Ái thuộc Khánh Hòa, Đông Phú Yên tại Sơn La hay là Hòa Bình mở rộng, cũng như một số khu vực miền Trung và Tây Nguyên. Tuy nhiên do chi phí đầu tư lớn và khi đó điện gió, điện mặt trời chưa phát triển thì lấy đâu ra mà dư thừa, nên các dự án chưa thực sự cấp bách. Có thể nói, các công trình thủy điện của Việt Nam qua từng thời kỳ, mỗi giai đoạn lại có tầm mức quan trọng khác nhau và mức độ ảnh hưởng khác nhau. Thủy điện Hòa Bình là biểu tượng của thời kỳ điện khí hóa của Việt Nam những năm 90. Sơn La là biểu tượng của giai đoạn phát triển thủy điện quy mô lớn những thập niên 2000. Bắc Ái có thể trở thành biểu tượng cho thời kỳ lưu trữ năng lượng và năng lượng tái tạo của Việt Nam từ thập niên 2030 trở đi. Nếu ví hệ thống điện quốc gia như một chiếc điện thoại thông minh thì các nhà máy điện gió và điện mặt trời là bộ sạc dự phòng, còn thủy điện tích năng chính là cục pin dự phòng khổng lồ ấy. Khi hoàn thành vào năm 2030, công trình này sẽ hấp thụ lượng điện tái tạo dư thừa, giảm áp lực cho lưới điện 500 kV, nâng cao độ ổn định của hệ thống điện quốc gia và hỗ trợ mục tiêu phát thải ròng bằng không vào năm 2050. Nói cách khác, giá trị lớn nhất của thủy điện tích năng Bắc Ái không nằm ở lượng điện mà nó tạo ra, mà nằm ở khả năng giúp Việt Nam sử dụng hiệu quả hơn lượng điện sạch đang ngày càng tăng lên từ gió, từ mặt trời. Đây chính là lý do vì sao dù nằm âm thầm trong lòng núi, công trình này lại được xem là một trong những dự án năng lượng chiến lược nhất của Việt Nam trong thế kỷ 21. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.